Các bạn thấy cái máy bay này đang bay lên không? Rất là lý thú. Nhưng mà cái máy bay này không phải là một cái máy bay đồ chơi đâu nha. Mặc dầu cũng là một kiểu máy bay người điều khiển từ xa, nhưng mà cái máy bay này là rất giúp đỡ rất tốt cho những người nông dân. Tại vì nó có thể chở thuốc chiều sâu, nó có thể chở phân bón, nó bay ra cánh đồng rộng mênh mông như thế này để nó có thể xịt thuốc, nó có thể rải phân. Cánh đồng này bự nhiêu anh? Cánh đồng này là 2,5 mẫu, nên là thì đương nhiên là đổi lại cái sự tiện nghi này á, thì mình phải trả tiền cho cái máy bay này. Nên là nhưng mà nhanh, nó nhanh nhưng mà phải cánh đồng lớn thì mới đáng. Tại vì cánh đồng nhỏ đó thì cái tiền trả này nó không có đáng cái tiền lời lúa. Nhưng mà anyway, cái cánh đồng 2,5 mẫu này á, thì họ đáng cái công trả tiền này, nên là ông này ông mướn đó, nên là cái máy bay này đang rải thuốc cho ổng. Cánh đồng lúa mà mình nhìn thấy đây á, là được 45 ngày rồi. Và công đoạn để mà người ta trồng lúa như vậy á, rất là mất nhiều thời gian. Người ta phải khai nước, phải dọn cỏ, rồi hốt rơm đi, rồi xịt những cái thuốc ốc để diệt những con côn trùng, những ốc, để người ta sợ khi mà người ta rải những lúa xuống nó ăn. Rồi phải ngâm lúa, rồi phải ủ, rồi phải rải xuống, máy bay phải rải xuống, xong rồi lại phải xịt thuốc diệt mầm, xịt thuốc cỏ lần nữa, rồi vô nước để ngập nước, sau đó rải phân. Tức là rải phân tùy theo công đoạn, rồi lại vô thuốc, tức là để ngăn ngừa những cái con côn trùng nó cắn phá. Nhưng mà đâu phải là hàng năm là những con côn trùng nó giống nhau, mỗi năm có những con khác nhau. Nhiều khi thuốc này nó xài được, rồi năm sau nó lại không sử dụng được đó, nên là tốn rất là nhiều thời gian và người ta phải xịt liên tục như vậy. Người ta phải quan sát cái đồng lúa của họ rất là thường xuyên. Nếu mà họ thấy có biểu hiện côn trùng á, là họ phải xịt, còn nếu không có biểu hiện côn trùng thì thôi. Nhưng mà trung bình á, là cứ 7 đến 10 ngày á, là họ sẽ xịt thuốc một lần, là họ xịt đến tới 95 ngày luôn đó, trước khi tức là còn 10 ngày nữa gặt. Còn rải phân á, thì người ta có thể ngưng được lúc 45 ngày. Cái lần bữa này nè, cái lần này là lần 45 ngày nè, là coi như lần gần chót đó. Đến lúc mà 95 ngày á, tức là còn 10 ngày trước khi gặt á, thì mới phải rải phân lần nữa. Coi như là mình ngưng rải phân được khoảng gần 2 tháng đó. Cái ông này ổng đang thay cái bình điện cho cái máy bay này nè. Tại cái máy bay này rất là lớn mà chở nặng, nên cần bình điện rất là tốn. Mỗi cái bình điện này đó là chỉ chạy được một chuyến thôi, là về là phải chạc, phải thay bình mới, phải thay bình mới ha. Nhưng mà cái lúa nè, cái phân nè, cái ông này nè đó, ông đang vác cái bọc đó là bọc phân đó, ông đổ vô cái bình đó. Cái bình này là vừa mới xịt thuốc xong rồi, bây giờ bỏ phân vô. Phân là có 300 kg, là có 3 loại khác nhau, mỗi loại 100 kg, nên là mình phải trộn lại đó. Mình đổ ra đất như vậy nè, 3 loại mình đổ ra, xong rồi mình cào lên, mình trộn lại, trộn đều lên giống như vậy nè. Một khi mà đều lại rồi á, mình lại phải xúc ngược lại vô bao, để là mình để một đống bao như là hồi nãy thấy đó. Thì để cho những người điều khiển máy bay họ có sẵn những cái bao này, rồi họ mới bưng ra, họ bỏ lên máy bay, lại tiếp tục rải ra đó. 300 kg này là cũng rải cả từ 6 cho đến 8 chuyến đó. Bữa đó có bao nhiêu chuyến cũng không nhớ, nhưng mà hình như từ 6 đến 8 chuyến. Tại máy bay nó đâu có chở nặng lắm. Từ lúc mà gieo cái hạt giống xuống cho đến lúc mà có thể gặt được lúa đó là 105 ngày. Nhưng mà mình phải tốn một vài ngày trước khi đó và một vài ngày sau khi đó để chuẩn bị cánh đồng. Nên là một năm á, là mình có thể thu hoạch lúa được có 3 lần thôi. Mà 2,5 mẫu này đó là mình có thể thu hoạch được 25 tấn lúa mỗi lần trung bình. Nên là một năm mình có thể thâu vô được 75 tấn lúa. Nhưng mà trừ ra chi phí công nè, công thợ nè, máy móc mình mướn nè, phân bón, thuốc trừ sâu, mọi thứ ra thì mình không có lời được nhiều. Tại vì lúa, những người mà họ thâu mua lúa, họ ép lúa đến lúc mà lúa chín họ ép giá xuống, nên là người nông dân thực sự sau này họ làm không có được nhiều tiền như vậy nữa.
Ví dụ như mình sẽ có lời nếu mà đất của mình, còn nếu mà những người dân mà người ta mướn đất, người ta đi làm á, thì người ta lại không có lời. Lời rất là ít, cái công so với cái công người ta bỏ ra. Nhưng mà người ta vẫn phải làm thôi, tại vì người ta đâu có biết làm cái gì khác. Ở dưới quê ngoài công việc đó giờ làm gì? Thì có những người không có ruộng thì người ta phải đi bắt cá, bắt cua, bắt tôm, trồng rau, rồi người ta đem ra chợ người ta bán để kiếm tiền để mua gạo lại, hoặc là trái cây, hay là tức là trong cuộc sống nó phải là như vậy. Nếu mà anh không có ruộng, không có gì thì phải đi làm công. Nên là cũng giống như là cái video ông bà Thâu về thuyền thúng mấy bữa trước đó, thì sau khi mà coi về cái công đoạn trồng lúa này thì mình có cảm thấy biết ơn những cái người, biết ơn hơn về những cái người nông dân đã trải qua những cái cực khổ để có thể mang được những cái hạt lúa, những cái hạt gạo lên bàn cơm, lên bàn ăn của mình. Bây giờ nghe qua về quá trình trồng lúa rồi đó, em có cảm tưởng gì không? Không có ngạc nhiên, không gì, nhưng mà chỉ gợi nhớ lại cái thời thơ ấu của mình cũng đã từng làm ruộng, rất là cực khổ để mà đem được những cái hạt gạo về đến cái bữa cơm của gia đình. Nên rất là thương những người nông dân. Họ làm quanh năm, gọi là bán lưng cho trời và bán mặt cho đất để kiếm được từng đồng tiền, rất là cực khổ. Bán lưng cho trời, bán mặt cho đất, làm sao mà anh dịch được? Anh đâu có thể nào dịch cái câu đó được cái bà này. Ủa, người ta còn xưa cái câu đó là gì đó. Nhưng mà bây giờ anh dịch cái câu đó làm sao? Thôi kệ nha, chứ chỗ đó chú nội dinh đại nha. Rồi cảm nghĩ gì nữa? Cảm nghĩ thì vẫn thích là về quê hơn, tại vì cuộc sống họ rất là bình yên và người dân họ rất là chân thật. Họ đối xử với nhau là bằng cái tấm lòng, không có phải là toan tính hay bất cứ điều gì. Họ có phải mình về dưới quê mình lợi mà mình thăm, mình là lúc nào người ta cũng ăn này không, ăn kia không, người ta gửi quà cho mình kia, mình về thành phố lại thì cái lòng họ rất là, thật sự là biết nói sao mà rất là dễ thương. Ông bà có một người quen hay nói cái câu như thế này là được ăn, được nói, được gói mang về. Nói cái câu đó là ông cũng khỏi dịch luôn. Nhưng mà thì cái video này thì chỉ làm về cái quá trình đó thôi, với lại muốn có hai cái gọi là cập nhật hả. Cái thứ nhất là cái nhà đã cho mướn được, cái nhà đã có người dọn vô từ đầu tháng 10 rồi, nên là cũng mừng. Là cặp vợ chồng này là cũng là người tử tế hiền lành, nên là hy vọng mọi sự suôn sẻ. Cái cập nhật thứ nhì là cái bảo hiểm về cái chuyện mổ thoát vị bệnh của ông á, nó từ chối, nó không có trả tiền, nó không có trả tiền lại, bởi vì là nó nói là mặc dù cái lúc đó đến phim mình mới biết, nhưng mà cái bệnh đó là chắc chắn là nó phải có sẵn rồi, chứ không phải đến khi nó mới bắt đầu xảy ra, nó phải có sẵn trong người rồi. Nên là coi như là 950 đó là mình tự ăn đi. Nhưng mà thôi thì cũng không sao, tại vì bệnh thì phải chữa thôi, mà 950 thì thật sự là một cái giá đó là quá rẻ so với một cái ca mổ phẫu thuật như vậy, đem về Mỹ là chắc chắn là không có dưới 10.000. Không nhanh như vậy được, mà chắc chắn là không có nhanh như vậy. nó khỏe rồi được để đi chơi tiếp, khỏe để đi chơi tiếp rồi quay phim tiếp ha. Rồi vậy là đến đây mình chốt cái này lại. Vậy là sẽ hẹn lại, gặp lại tất cả trong video kế tiếp. Bye bye. Bye bye.